Lâu lâu đi phà qua thăm anh Vũ đúng không? Victoria. Mà muốn làm ăn sớm như quả Canada. Đi. Tao đang tiếp tục bạn bè. Ở đây hội Canada cũng phục ngược lại. Giống như ở Sydney với Melbourne quá. Đi qua Melbourne thôi. Đi vui hơn, đây hay hơn. Rủ qua. Melbourne đương nhiên là người Việt ở Melbourne đương nhiên là vui hơn. Đẹp hơn. Melbourne nó khắc nghiệt. Ví dụ như Toronto với bên này thì bên này đẹp hơn. Là thích Melbourne hơn Sydney nha. Melbourne thì nó rộng. Nhưng mấy đứa nhỏ này thích Sydney hơn. Anh may mắn được mày lắm nha, đừng có ý kiến đó nha. Giọng đi nước anh là nhiều nước quá nên nó cấm không bao nhiêu lần nữa. Việt Nam. Nhiều khi vậy chứ anh đi anh nói vậy cái anh đọc lại mấy anh. Mấy ông dạng này á là đặt đi dưới đây lỡ luôn. Anh đi mấy lần chứ gì đó đi lần chứ đi. Mình đi mấy ngày chục lần rồi, mấy ông đi một lần thứ hai lần cho luôn. Ý tưởng luôn để cho anh biết ở nhà để cho Ngày cái lần đầu là ông thẻ là chim qua Mỹ nó biết anh đúng không? Ông thẻ Vừa gì đâu lên để giờ sở xây dựng được này. Làm vậy nha. Anh làm đấy có mặt đó. Đó chào. Không, có nhiều khi ở đây không có bạn. Dạ, mình cái line này thôi vô thôi, nó set up mà. Nó nói hệ thống nó set up bao nhiêu một vé. Cả đông nhiêu người. Cả hết. Không phải biết là vậy nhưng mà để hỏi cho, để hỏi cho. Dạ, mấy đồng á. Mấy đồng. Các để chơi Canada. Đó mà. Từ vì ba cái vé qua tính cho mua ba người lại đi là 6 mấy đồng, 70 mấy đồng, khoảng 23 là 22 cộng thuế khoảng trên 22-23 đồng quá.
qua là nó sẽ lái xe cho anh. Bye bye. Woohoo. Woohoo. Bốt cho em nào.